Kênh bản tin 24 giờ xin chào các bạn, hãy nhấn đăng ký và like để cập những tin tức mới nhất trong ngày. Chúc các bạn có những giây phút thư giãn vui vẻ. Giảm sốc bay thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, dừng nhập cảnh tại Tân Sơn Nhất từ 0 giờ đêm nay. Cục Hàng không Việt Nam giảm tải cung ứng đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và ngược lại xuống chỉ còn 1.700 ghế chiều ngày. Không bố trí các chuyến bay quốc tế chở khách về thành phố Hồ Chí Minh từ 0 giờ ngày 9 tháng 7 đến ngày 23 tháng 7. Cục Hàng không Việt Nam nêu rõ không hạn chế khai thác các chuyến bay chở hàng hóa đi đến thành phố Hồ Chí Minh, giữ nguyên tần suất khai thác các đường bay từ Phú Cát, Buôn Ma Thuột, Cam Ranh và Đà Nẵng đi đến thành phố Hồ Chí Minh theo kế hoạch khai thác của các hãng. Giảm tải cung ứng đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và ngược lại xuống còn 1.700 ghế chiều ngày, mở bán. Cục Hàng không Việt Nam cho biết và phân bổ cho các hãng hàng không như sau: Vietnam Airlines cung ứng tối đa không quá 700 ghế chiều ngày. Pacific Airlines cung ứng tối đa không quá 200 ghế chiều ngày, Bamboo Airways và Vietjet Air cung ứng tối đa không quá 400 ghế chiều ngày hãng. Các chuyến bay ngoài kế hoạch trên đi đến thành phố Hồ Chí Minh sẽ được xem xét trên cơ sở đề nghị của các ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương liên quan. Theo Cục Hàng không Việt Nam, việc khống chế tải cung ứng nhằm mục đích kiểm soát chặt chẽ số lượng người từ thành phố Hồ Chí Minh đi đến các địa phương, đồng thời giúp các hãng hàng không khai thác linh hoạt các chuyến bay chở khách, chở hàng và đảm bảo việc giãn cách trong nhà ga tại các cảng hàng không. Cục Hàng không Việt Nam sẽ tổ chức thống kê, giám sát hoạt động vận chuyển trong giai đoạn thành phố Hồ Chí Minh trong giai đoạn từ 0 giờ ngày 9 tháng 7 đến hết ngày 23 tháng 7. Trong trường hợp phát hiện hãng hàng không vi phạm số lượng ghế hành khách được phép cung ứng nêu trên, Cục Hàng không Việt Nam sẽ dừng cấp phép bay cho các chuyến bay của ngày kế tiếp. Liên quan tới hoạt động vận chuyển hành khách bằng đường hàng không, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu tất cả hành khách trên các chuyến bay đi đến thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại bắt buộc phải có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực, theo quy định hiện hành của Bộ Y tế, áp dụng cho đến khi có thông báo mới. Các cơ quan, đơn vị hàng không trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được thực hiện nghiêm theo chỉ thị 16 CT TTG ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ từ 0 giờ ngày 9 tháng 7. Theo đó, các cảng hàng không hướng dẫn, nhắc nhở hành khách đứng giãn cách khi làm thủ tục và trong phòng chờ tại cảng hàng không, sân bay đảm bảo theo đúng quy định về cự ly an toàn phòng chống dịch bệnh. Tăng số lượng xe buýt trung chuyển hành khách từ nhà ga ra tàu bay và ngược lại để đảm bảo khoảng cách hành khách trên xe. Số lượng hành khách trên xe không vượt quá 50% số lượng hành khách theo tiêu chuẩn của xe buýt trung chuyển. Đối với nhân viên hàng không làm việc tại các cảng hàng không, đặc biệt là nhân viên của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, bắt buộc tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng ngừa COVID-19 hoặc có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong thời gian 72 giờ, xét nghiệm nhanh hoặc xét nghiệm PCR. Tại các cảng hàng không có tình hình diễn biến dịch bệnh phức tạp, Cục Hàng không Việt Nam khuyến khích các đơn vị bố trí nhân viên làm việc và ở tại đơn vị và ưu tiên việc bố trí xe đưa đón nhân viên đi lại để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19. Các hãng hàng không thực hiện các chuyến bay đi đến thành phố Hồ Chí Minh, các thành viên tổ bay phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng ngừa COVID-19 hoặc có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong thời gian 72 giờ. Xét nghiệm nhanh hoặc xét nghiệm PCR, áp dụng cho đến khi có thông báo mới. Tiếp tục thực hiện nghiêm việc cách ly đối với tổ bay, bảo đảm đúng các yêu cầu phòng chống dịch theo các văn bản hướng dẫn hiện hành của Ban Chỉ đạo Quốc gia và Bộ Y tế. Các hãng hàng không được tiếp tục yêu cầu tất cả hành khách phải tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch trước khi lên tàu bay và trong suốt chuyến bay. Đặc biệt đeo khẩu trang trên các chuyến bay, tiếp tục hướng dẫn hành khách khai báo y tế theo quy định. Từ chối vận chuyển các trường hợp không thực hiện khai báo y tế và các quy định về an toàn dịch bệnh. Đối với các chuyến bay quốc tế, Cục Hàng không Việt Nam nêu rõ không bố trí các chuyến bay quốc tế chở khách về thành phố Hồ Chí Minh trừ trường hợp được sự đồng ý của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19. Đối với các chuyến bay quốc nội đi đến thành phố Hồ Chí Minh, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu tăng cường các biện pháp phòng chống dịch theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế. Các tổ bay đi đến thành phố Hồ Chí Minh hạn chế tối đa việc di chuyển vào thành phố, tổ bay ở lại trong cảng hàng không và thực hiện chặng bay tiếp theo. Hàng hóa trên các chuyến bay đi đến thành phố Hồ Chí Minh phải được phun khử khuẩn theo quy định. Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Đường dài, cao, Trung tâm Kiểm soát Tiếp cận, áp và Đài Kiểm soát Không lưu Hồ Chí Minh đã kích hoạt ứng phó lên cấp độ 4, các cảng vụ hàng không. Đặc biệt là Cảng vụ Hàng không miền Nam được yêu cầu làm việc với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật để hỗ trợ các đơn vị hoạt động tại cảng hàng không tiêm vaccine phòng ngừa COVID-19 và xét nghiệm COVID-19. Triển khai các nội dung trên đến tất cả các hãng hàng không nước ngoài và các cơ quan, đơn vị đang hoạt động tại các cảng hàng không, sân bay, Châu Như Quỳnh. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe, hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.